Chào mừng bạn trở lại với Việt Nam, những góc nhìn. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một chủ đề thú vị, người nước ngoài biết gì về Việt Nam. Chắc bạn cũng đã từng ít nhất một lần nhìn thấy những câu hỏi kiểu như Việt Nam cũng ăn bằng đũa à? Việt Nam có điện thoại không? Việt Nam có tủ lạnh làm mát nước như thế này không? Khiến chúng ta không biết nên cười hay nên khóc bởi sự ngây thơ của họ. À đấy là nhóm người chưa từng tới Việt Nam nhé. Còn thì vẫn có một số câu chuyện hài hước, tích cực từ những người đã từng đến Việt Nam kể lại. Và anh em Việt Nam đã được dịp thể hiện tư duy, phong cách trả lời bằng sóng não mặn mòi như thế nào tới anh em toàn thế giới. Hãy cùng admin khám phá những câu chuyện đầy hài hước, giải trí này nhé. Việt Nam, những góc nhìn. Trong mắt nhiều người nước ngoài thì Việt Nam chắc đang ở thời chiến tranh cung nỏ, ăn lông ở lỗ hay sao đó. Nổi tiếng nhất chắc là chiến tranh. Nhiều người chuẩn bị qua đây du lịch, ba má khóc lóc như kiểu con mình sắp đi chiến trường thời trước năm 1975, giấm dúi cho mấy cái thuốc sốt rét này nọ. Bạn mình bên này đa số nghĩ Cộng sản thiếu tự do và lạc hậu, chưa kể nghĩ Việt Nam dựa vào Trung Quốc nữa, mình kiểu cười hề hước. Trường tôi có ông thầy kiểu, Việt Nam bọn mày có bếp ga không? Có điều hòa không? Tao nghe nói bọn mày ăn cơm là ngồi ra đất à? Bọn mày đến Đài Loan mới biết mặc quần áo như này đúng không? Còn có ông kiểu, tao tưởng Việt Nam là do Trung Quốc quản lý. Miền Bắc với miền Nam Việt Nam, một bên là Cộng sản, một bên là tư bản đúng không? Cái đấy người ta gọi là thiếu hiểu biết. Kể thêm nha, bà cô người Trung Quốc làm cùng tôi có lần nói, Trung Quốc bọn tao giàu như thế lại ở cạnh bọn mày, sao bọn mày không cho Trung Quốc bọn tao qua quản bọn mày luôn? Nghe chỉ muốn đấm vào mồm. Trước có nói chuyện với một ông người Hà Lan ở Việt Nam. Ông kêu trước lúc ông qua Việt Nam, mẹ ông ấy năn nỉ đừng đi, sợ qua đây bị bắt cóc đem đi bán thận, bán nội tạng. Hồi em đi Ấn Độ làm việc, dân bên đó tưởng mình cũng na ná Pakistan hay Iraq vậy. Tới lúc dẫn nguyên team Việt Nam đi siêu thị, thấy hàng rẻ quá mua một lần chục cái Casio thì tụi nó tròn mắt ra. Tôi từng bị hỏi, nước mày có internet không? Trả lời lại nó, nước tao chỉ có doanh nghiệp viễn thông nhà nước, bao thầu ngành viễn thông của một vài quốc gia và đi tiên phong về 5G thôi. Wi-Fi miễn phí có mà đầy. Mỗi tháng, 3 đến 4 đô la Mỹ tiền mạng chạy căng luôn. Đợt trường tôi có giáo viên trao đổi là người Hàn Quốc, cô ý nói là không nghĩ Việt Nam phủ sóng Wi-Fi khắp nơi đến vậy. Nói thẳng ra thì mạng nước mình rẻ vãi luôn, từ mạng dây cho đến mạng di động. Không những thế, mạng trong nước cũng mạnh nữa. Bị đồng nghiệp hỏi nhà mày có tivi không, bảo có, chúng nó lại méo tin. Không những có tivi mà còn màn hình cong siêu mỏng các kiểu. Rồi nó hỏi có máy lạnh không, chả nhẽ lại bảo nhà bao nhiêu phòng thì có bấy nhiêu cái. Sau lại hỏi có internet không, chả nhẽ lại bảo phát triển hơn chúng mày. Việt Nam tao mỗi nhà một cục riêng, chưa kể nhà có điều kiện, mỗi tầng một modem chứ chả chơi. Đâu như chúng mày, cả tòa nhà 10 tầng ký túc xá sinh viên phải dùng chung một cục modem, gọi video call còn tậm tịt, tức ứa máu. Tôi đi Malaysia chơi, dân nước đó hỏi, tụi mày có tiền ăn mặc đẹp, đi đến đây du lịch á? Chả lẽ tôi nói, quê tao dĩa cơm nó đắt hơn bên mày. Nước ngoài hay xem mấy cái văn hóa cổ của Việt Nam như đội nón lá, điện thoại bản này kia, nên nghĩ Việt Nam mình nghèo, lạc hậu á. Tụi Hàn qua đây du lịch hỏi là, ủa, sao ở Việt Nam không thấy ai đội nón lá hết vậy? Có mỗi tụi nó qua đây mua đội để hòa nhập thôi. Tụi nó còn nghĩ dùng iPhone là giàu lắm. Lôi cái iPhone 6 với 7 ra bấm bấm, còn Việt Nam mình xung quanh toàn iPhone X, iPhone 11 hay 12 không thôi. Đây là câu chuyện 2 năm về trước, chứ giờ thì chắc đang chờ iPhone 15. Họ đâu biết Việt Nam iPhone ra cái nào là mua cái đó, còn chưa đợi bản Việt Nam đã đi xách tay hàng quốc tế về đập hộp đùng đùng. Đợt nhà bạn tôi có ông cậu Việt kiều về chơi, cũng mười mấy năm rồi ông mới về. Ông đem cái iPhone 5 về tính cho mấy đứa cháu. Về thấy đứa nào cũng xài iPhone 10 hay 11 bản Pro Max, ông giấu luôn cái iPhone 5. Nó kể ông ấy nói mười mấy năm mới về, thay đổi nhanh quá. Cựu tiền đạo đội tuyển quốc gia Việt thắng hồi sang Bồ Đào Nha tập luyện kể lại, Quaresma rất thân thiện. Tôi tên là Việt Thắng, nhưng Quaresma toàn gọi tôi là Việt Nam, và mỗi lần gặp là anh ấy lại giơ hai ngón tay lên như dấu hiệu đang bắn nhau, bởi cho rằng đất nước của chúng ta vẫn đang chìm trong chiến tranh, chứ không nghĩ là có cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp. Lúc ấy tôi tự ái lắm, nên càng ra sức tập luyện để cho họ thấy rằng Việt Nam có môn bóng đá,
và cầu thủ Việt chơi bóng cũng không tệ. Sau này, đấy là những kỷ niệm rất vui mỗi khi nhớ đến Quaresma. Hồi trước chơi pub với một đứa người Trung, nó hỏi tôi, nước mày cũng có internet à? Trả lời lại, không những tụi tao có internet mà còn có cả Hoàng Sa và Trường Sa. Kêu nước tao có cả đảo phủ sóng 5G nhé. Bảo nó, tao xài internet vệ tinh của Tesla. Dăm ba câu thế đã là gì? Hôm nọ bắn squat gặp thằng người Úc chắc 15 hay 16 tuổi, nó bảo tao tưởng Việt Nam tụi bay là cộng sản nên không có internet. Sao không bảo nó rằng cộng sản bọn tao tự tạo ra một mạng lưới để hòa mạng luôn? Ui tầm 2014 có game 2114 hay 2117 gì của MOB Việt Nam lên trang review, có thằng comment hỏi ủa, tao tưởng tụi nó đang đánh nhau với Mỹ cơ. Quen mấy thằng người Mỹ với Thổ Nhĩ Kỳ. Khi bảo mình từ Việt Nam, nó kiểu đất nước mày có internet cơ à? Mình kiểu cái gì thế? Kiểu chúng nó xem báo đài phương Tây toàn đưa hình ảnh mình lạc hậu rồi vùng quê các thứ. Chả trách mà mấy ông bà phản động sống mấy chục năm bên đó, không biết là Việt Nam mình đã phát triển nhường nào rồi. À mà bọn Mỹ được dạy là trong chiến tranh, chúng nó không thua mà chỉ đình chiến rút quân thôi. Chứ chả nhẽ tụi nó lại đi nhận nó thua. Như thằng Trung Quốc cũng thế, có bao giờ nhận là nó thua đâu. Đúng rồi bác, Mỹ nói, bọn tao đếch đầu hàng, chẳng qua dân nó biểu tình nhiều quá nên bọn tao chỉ rút quân thôi. Hồi chơi game có kết bạn với một bạn ở Syria. Người ta bảo thích cảnh đẹp ở nước mình, nghe mà vui ghê. Bạn ấy bảo nhìn cảnh Hội An làm nhớ về nước của bạn ấy trước chiến tranh, cũng đông đúc, nhiều khách du lịch và có mùa lễ hội. Tự dưng thấy chạnh lòng. Ngược lại cũng thấy may mắn vì mình đang sống ở một nơi yên bình. Mình có gặp một vài cô chú người nước ngoài qua Việt Nam du lịch. Và họ nói nhìn thấy Việt Nam mình phát triển nhanh thật luôn, mỗi lần qua là thấy thay đổi liên tục. Nhiều cái khen với thích lắm. Ông sếp người Trung Quốc còn biết rõ tướng Võ Nguyên Giáp với Bác Hồ, hồi đi làm suốt ngày hỏi mình rồi tìm tư liệu bắt mình đọc sang tiếng Trung cho nghe. Thầy tôi bảo ở Pháp mấy quả nhà cũng sang trọng, mấy trăm mét vuông, sân vườn đẹp đẽ ở sát thủ đô, độ 1 triệu đô là cũng bố đời lắm rồi. Còn ở Việt Nam, mấy cái nhà ở khu biệt thự ở Hà Đông thôi đã tầm đấy tiền rồi mà sao rộng đẹp được. Không hiểu sao người Việt Nam giàu thế. Bà Nhật công ty tôi hỏi, Việt Nam có cơm chiên không, có caramel không, có lồng đèn không, có trà sữa trân châu không, có Starbucks không. Nhiều khi tôi muốn kêu bà tự đi mà qua Việt Nam nhìn cho lé con mắt. Đã 3 người Canada mình biết từng rất bất ngờ là ở Việt Nam có 3G và còn sốc hơn là 3G rẻ và mọi người đều được dùng 3G. Họ cứ tưởng mình cỡ như Triều Tiên vậy. Sao lại 3G? Chuẩn bị 5G tới nơi rồi. Chuyện cũ bạn ơi. Chỗ tôi thì không gặp tình trạng đó vì bạn trai tôi từng du lịch Việt Nam và thừa nhận nước mình khiến lão ngạc nhiên đến mức lão quyết định góp tiền để về già sống ở Việt Nam. Người nước ngoài mình từng tiếp xúc đa số đều cảm nhận Việt Nam thân thiện, ấn tượng về đồ dùng và nhà giá rẻ mà chất lượng, thức ăn ngon, bia ngon, đường tắc và thời tiết như hạch. Mấy bác sếp mình toàn kêu thả tao ở Việt Nam chứ không về. Nhớ hồi xưa đọc được nội dung đại khái là có một ông người Ấn sang nước mình du lịch. Thì trước khi sang, lão vẫn thái độ khinh miệt, coi mình là nước kém sang, nghèo hèn. Nhưng mà lúc lão sang Việt Nam, cụ thể là du lịch Sài Gòn, thì hoàn toàn sốc vì Wi-Fi free khắp mọi nơi. Rồi lão tính lôi con iPhone 6, mà theo lão là vô cùng thời thượng thì nhận ra giới trẻ xung quanh toàn xài iPhone 10. Buổi tối lão ra phố đi bộ ở Bùi Viện, mặc cái áo sơ mi và một cái quần thô, mà theo lão là rất sành điệu. Nhưng khi đến phố, lão tự cảm thấy mình như một ông già nghèo nàn và vô cùng lạc tông. Chốt bài thì lão thật sự bất ngờ vì Việt Nam phát triển ngoài suy nghĩ, rằng báo đài ở Ấn không bao giờ viết về Việt Nam như vậy. Ui đúng luôn đó bạn ơi. Trước nói chuyện với ông Ấn Độ kia, làm giáo viên ở một trung tâm tiếng Anh. Mình sang trang cá nhân ông ấy xem. Ông đó ở khu như ổ chuột vậy. Mặc quần đùi, ốm tong ốm teo đen thui, mấy người ở đấy cũng vậy, nói chung là nhìn nghèo lắm. Chẳng hiểu làm sao sang được Việt Nam xong đi dạy, ở chung cư, đi xe máy xịn, điện thoại xịn, cuộc đời lên hương luôn. Mình hỏi, ông ấy bảo không muốn về Ấn Độ nữa. Ở đây sống tốt quá trời tốt, đến mức mà hồi đó ông còn không nghĩ là được sống tiện nghi như bây giờ nữa. Việt Nam, những góc nhìn. Vâng, video cũng đã đủ dài rồi. Chúng mình tạm thời dừng câu chuyện tại đây để các bạn có thể đổi gió với những video yêu thích khác.
Cảm ơn các bạn đã xem ủng hộ chúng mình. Nếu thấy thú vị và yêu thích, hãy nhấn like, đăng ký kênh để ủng hộ và chờ đợi các phần tiếp theo cũng như các video hấp dẫn khác nữa nhé. Chắc chắn phần sau sẽ là những câu chuyện thú vị, bất ngờ hơn nữa về những người nước ngoài đang ở Việt Nam đấy. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.